Kia là cái đoàn tàu nó đang chở cái máy bay của mình đi sửa chữa. Vì cái máy bay của mình nãy hư hết kính rồi, hư nhiều bộ phận quá, mình phải nhờ cái tàu lửa này chở nó đi về gara sửa chữa. Cái đoàn tàu này thì nó đang chở dầu, nó không chống 2 chỗ, cho nên là tôi nhờ nó chở thêm cái máy bay của tôi. Dài lắm á, giờ tôi sẽ nép cái máy bay này trên cái đoàn tàu này luôn, để ra cái đoàn tàu này nó chở luôn làm 2 chiếc máy bay của tôi luôn. Ok, nép vào sau nha, thử nép vào sau nha. Rồi hay quá, hay luôn, hay luôn. Ôi ơi, tàu thổi tôi rồi thôi xong luôn rồi.